Chuyện này không khoa học. Rõ ràng tôi chỉ bị dọa thôi. Sự khác biệt giữa rung động và hoảng sợ. Mời ký chủ tự phân biệt. Cậu nói thêm một câu, tôi sẽ gỡ cài đặt cậu. Hệ thống này không thể gỡ cài đặt. Tinh, nhiệm vụ chính được ban bố. Nội dung nhiệm vụ: hiện tại ký chủ đang thiếu cảm giác. Đêm nay lúc 0 giờ, hãy cùng mục tiêu ở chung một phòng suốt một đêm. Điều kiện hoàn thành: ký chủ không được ép buộc. Phần thưởng nhiệm vụ: 20 ngày sinh mệnh, mở khóa mảnh ký ức ẩn của Cố Hằng. Hình phạt thất bại, trừ 50% sinh mệnh. Đồng thời sáng mai phải dùng loa phóng thanh đọc nội quy an toàn ký túc xá đại học ở sân thể chung một phòng. Lại còn là Cố Hằng. Hệ thống, có phải cậu cố tình chơi tôi không? Nhiệm vụ được tạo dựa trên nhu cầu tâm lý thật sự của ký chủ. Tôi không có nhu cầu đó. Phát hiện nhịp tim của ký chủ tăng cao. Đó là vì bị cậu chọc tức. Lâm Châu, cậu rơi xuống hố à? Cậu ở trong đó nửa tiếng rồi. Không sao, vừa nãy chạy bộ bị sốc hông. Chạy bộ mà tai cũng đỏ đến thế sao? Trời nóng. Bây giờ là tháng 10. Thể chất tôi nóng trong, không được à? N Nam thần cố. Tinh, nhân vật mục tiêu đã xuất hiện. Đề nghị ký chủ giữ bình tĩnh. Bình tĩnh cái quỷ gì? Thẻ sinh viên của cậu. C cảm ơn. Chạy nhanh thật. Lúc đó tôi có chút việc gấp. Gấp đến mức phải trốn tôi. Tôi chợt nhớ ra, trận game của tôi vẫn chưa kết thúc, chẳng phải vừa bị diệt cả đội sao? Hồi sinh rồi không được à? Vừa rồi ở phòng dụng cụ, là tôi đứng quá gần. Nếu khiến cậu khó chịu thì tôi xin lỗi. Không phải lỗi của cậu. Tôi chỉ không quen đứng quá gần người khác. Hiểu rồi, sau này tôi sẽ chú ý giữ khoảng cách. Phát hiện ký chủ xuất hiện cảm xúc mất mát nhẹ. Im miệng. Sắc mặt cậu không tốt. Trong người khó chịu sao? Tôi đâu thể nói trong đầu mình có một hệ thống ép tôi tối nay phải ở chung phòng với cậu, nếu không sáng mai phải ra sân đọc nội quy an toàn. Quá vô lý. Tối nay tôi không về căn hộ ngoài trường. Ống nước trong nhà bị hỏng, ban quản lý đang sửa. Nam thần cố, hay cậu ngủ ở phòng chúng tôi đi. Tôi có thể sang phòng bên cạnh ngủ nhờ. Không cần, tôi muốn hỏi ý kiến Lâm Châu trước. Tối nay tôi ngủ nhờ ở đây được không? Tinh, điều kiện nhiệm vụ đã được đáp ứng. Mời ký chủ đưa ra câu trả lời. Được. Dù sao ký túc xá cũng có giường trống. Được. Nhưng phải nói trước. Nói gì? Cậu ngủ phần cậu, tôi ngủ phần tôi, không ai được vượt giới hạn. Đương nhiên. Chuyện cậu không muốn, tôi sẽ không làm. Tiến độ nhiệm vụ 20%. Tiền đề của cảm giác an toàn chưa bao giờ là gần gũi, mà là tôn trọng. Cho cậu. Nam thần cố, C cậu định ngủ ở ký túc xá à? Nhưng giường của cậu căn bản không ngủ được. Ai nói tôi sẽ ngủ trên giường của mình? Cậu ấy muốn chen chung giường với tôi. Giường đơn của đại học A chỉ rộng 1m2, hai người đàn ông cao hơn 1m8 ngủ chung một giường. Đây là ngủ hay xếp chồng lên nhau vậy? Không đúng, nhiệm vụ hệ thống vừa ban bố chính là ôm nhau ngủ. Cố Hằng làm vậy, chẳng khác nào tự đưa tới cửa giúp tôi hoàn thành nhiệm vụ. Lâm Châu, đi theo tôi về căn hộ. Cái gì? Giường này quá nhỏ, không đủ cho hai chúng ta ngủ. Vừa rồi chẳng phải cậu nói muốn cảm ơn tôi đã mang thẻ sinh viên về sao? Qua giúp tôi dọn dẹp căn hộ. Tiện thể phụ đạo môn tự chọn ngày mai. Tối nay cứ ở chỗ tôi. Đúng rồi, Lâm Châu đạt điểm tuyệt đối môn tự chọn đó. Nam thần cố đưa cậu ấy về phụ đạo là chuẩn nhất. Hai người mau đi đi. Không cần quan tâm tôi. Đi thôi. Không nhìn, nhìn nữa thì ý chí sắt đá của tôi lại lung lay. Chỉ cần tôi nằm sát mép giường, ở giữa chừa một đường sở hà hán giới. Qua đợt đêm nay là kiếm thêm 20 ngày tuổi thọ. Tư thế hiện tại không đạt tiêu chuẩn ôm nhau ngủ. Mời ký chủ lập tức điều chỉnh tư thế, ôm lấy nhân vật mục tiêu. Ôm cái đầu cậu. Tôi đã nằm trên giường của cậu ấy rồi, cậu còn muốn tôi chủ động ôm cậu ấy? Cậu ấy chẳng đá thẳng tôi xuống giường sao? Cậu định nằm đó rồi rơi xuống chết à? Tôi thích ngủ sát mép. Mát. C Cố Hằng. Cậu làm gì vậy? Nằm yên. Đừng cử động. Còn động nữa, tôi không bảo đảm sẽ dùng cách gì để cậu yên tĩnh. Lâm Châu. Ngày nào cậu cũng tự nói chuyện trong đầu, dùng những từ kỳ quái. Ví dụ như nhiệm vụ, hệ thống, giữ mạng.
Có phải cậu tưởng tôi không biết gì không? Mèo. Cố Hằng biết rồi. Sao cậu ấy biết được? Tôi chưa từng nói ra miệng. Chẳng lẽ vừa rồi cậu ấy xem trộm điện thoại của tôi? Không đúng, hệ thống vốn không nằm trong điện thoại. Xong rồi, cậu ấy còn biết cả từ giữ mạng. Không lẽ cậu ấy sẽ bắt tôi đi giải phẫu? Cố Hằng, nửa đêm cậu nói mớ gì vậy? Nói mớ? Lâm Châu, cậu không chỉ ngày nào cũng đúng giờ lại gần tôi, đôi khi còn vô cớ ngẩn người. Hơn nữa, mỗi lần làm xong những động tác kỳ quái đó, cậu đều lộ vẻ như vừa nhặt lại được một mạng. Cộng thêm những từ cậu vừa nghĩ trong đầu. Cậu cảm thấy tôi đang nói mớ sao? Mẹ kiếp, cậu ấy quan sát kỹ quá. Tuyệt đối không thể thừa nhận, đánh chết cũng không thể thừa nhận. Thừa nhận rồi tôi sẽ bị coi là bệnh nhân tâm thần. Được thôi, nếu cậu đã phát hiện, tôi sẽ nói thật. Thật ra gần đây tôi đang viết tiểu thuyết. Đúng, tôi đang viết một bộ tiểu thuyết mạng. Tên là Tôi dựa vào ôm ấp để giữ mạng ở tận thế. Nhân vật chính là một kẻ vô dụng mắc bệnh nan y, bị ràng buộc với một hệ thống, mỗi ngày phải tiếp xúc với đại lão mới sống được. Vừa rồi tôi chỉ đang xây dựng cốt truyện. Cái cớ này đúng là không chê vào đâu được. Ông đây đúng là thiên tài. Kẻ lừa đảo nhỏ cũng khá biết bịa. Viết tiểu thuyết. Vậy ngày nào cậu cũng động tay, động chân với tôi cũng là để viết tiểu thuyết. Lấy tư liệu thực tế, đây gọi là trải nghiệm nhập vai. Không tự mình trải nghiệm, sao tôi viết ra được cảm giác rằng co cực hạn đó? Cậu là anh em tốt của tôi, phối hợp một chút thì sao? Phù, lừa qua được rồi. Tên Diêm Vương sống này cũng dễ lừa thật. Nhân vật chính trong chuyện của cậu có phải còn thiếu một chút tư liệu sáng tác cụ thể hơn không? Tư liệu cụ thể? Cậu ấy muốn làm gì? Không lẽ muốn kéo tôi diễn cốt truyện tại chỗ? Nếu đã là lấy tư liệu thực tế, với tư cách anh em tốt của cậu, đương nhiên tôi phải phối hợp hết sức. Không cần đâu, tôi viết chuyện nghiêm túc, trong sáng. Toàn là tình tiết sinh hoạt thường ngày. Tư liệu đến đây là đủ rồi. Ngủ đi. Tinh, phát hiện ký chủ đang trải qua tiếp xúc thân mật trong thời gian dài. Nhiệt độ cơ thể của nhân vật mục tiêu đang liên tục truyền cảnh báo, nhịp tim của ký chủ đang ở mức cao. Độ thẳng giảm 2%, độ thẳng hiện tại 2%. Im miệng, ông đây cũng không muốn tìm đập nhanh. Ai bị một người đàn ông cao mét 88 đè lên mà vẫn có thể bình tĩnh được. Đây là phản ứng sinh lý bình thường. Tôi vẫn là trai thẳng. Đây là lấy tư liệu cho chuyện tình cảm trong sáng mà cậu nói tối qua. Tôi thấy cậu ôm khá thành thạo. Tôi gặp ác mộng thôi. Mơ thấy mình đang ôm một cây cột. Có lẽ cậu ấy đã biết điều này. Xong rồi, thích một người thật đáng sợ. Không lẽ tôi thật sự sắp cong rồi? Không được, hôm nay nhất định phải giữ khoảng cách. Lâm Châu, bài tập nhóm cậu nộp hôm qua, tôi đã kiểm tra trùng lặp. Nội dung giống hệt bài của đàn anh khóa trước. Cậu chép thẳng phải không? Môn này mà đạo văn sẽ bị đánh trượt ngay. Không ngờ Lâm Châu bình thường trông thật thà, lại làm loại chuyện này. Cậu nói nhảm gì vậy? Đó là bài tôi thức 3 đêm, tự tìm tài liệu rồi viết. Dựa vào đâu nói tôi đạo văn? Dựa vào đâu à? Tôi sẽ chiếu PPT của cậu lên màn hình lớn. Mọi người nhìn là biết. Đây không phải file của tôi. Bản tôi nộp căn bản không phải bản này. Đây chính là file hôm qua cậu gửi vào email của tôi. Lâm Châu, vì Cố Hằng mà ngay cả việc học cậu cũng bỏ bê rồi sao? Nghe nói tối qua cậu không về ký túc xá, đi lêu lồng ở đâu? Tối qua cậu ấy ở căn hộ của tôi, dùng máy tính của tôi hoàn thành bài tập này. Tôi đã nhìn cậu ấy viết từ đầu đến cuối. Đây mới là bài tập thật của Lâm Châu. Thời gian chỉnh sửa lần cuối 2 giờ sáng hôm qua.